Cục trưởng An toàn vệ sinh thực phẩm, tôi cũng có thể dương tính với sán. Nhiễm sán lợn ở Bắc Ninh. Tại buổi họp báo, ông Nguyễn Thanh Phong nhìn nhận, sự việc sán lợn ở Bắc Ninh chưa được làm tốt, đặc biệt là việc cung cấp thông tin không thống nhất. Bởi thứ nhất, các mẫu không được lưu và nếu thịt có sán nhưng được nấu chín thì nguy cơ lây bệnh là không có. Điều trị không khó khăn, thuốc không đắt. Một liều thuốc duy nhất có thể diệt được ấu trùng thì có thể kéo dài hơn, nhưng khẳng định là có thuốc. Về tỷ lệ nhiễm sán lợn, ông Phong nói là có cao nhưng không bất thường. Không phải việc này mà chúng ta mới nghĩ đến việc điều tra trên diện rộng hay trên diện hẹp. Việc điều tra các bệnh truyền nhiễm liên quan đến giun sán, ngành y tế vẫn đang triển khai. Có những huyện có thói quen ăn gỏi cá, có tỷ lệ nhiễm sán lá gan nhỏ lên tới 26%. Bản thân tôi, nếu xét nghiệm cũng có thể dương tính với sán lợn.